Xin được kính chào quý vị và các bạn. Đây là chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9. Ngay bây giờ, hãy cùng điểm qua những thông tin nổi bật nhất. Việt Nam lần đầu tiên sẽ có nhà máy kiểm thử và đóng gói chip bán dẫn do người Việt Nam làm chủ. Trả lương từ 5 triệu đồng nên chuyển khoản để được tính chi phí hợp lệ khi quyết toán thuế. Hợp tác ba nhà, giải pháp then chốt để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực. Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam lần đầu tiên có nhà máy kiểm thử và đóng gói chip bán dẫn do người Việt làm chủ. Tập đoàn FPT vừa công bố thành lập nhà máy kiểm thử và đóng gói tiên tiến chip bán dẫn đặt tại Bắc Ninh, đánh dấu bước tiến quan trọng trong việc hoàn thiện hệ sinh thái bán dẫn quốc gia. Nhà máy giúp Việt Nam làm chủ khâu kiểm thử, đóng gói, mảnh ghép còn thiếu trong chuỗi giá trị bán dẫn, đồng thời tạo điều kiện đào tạo, giữ chân đội ngũ kỹ sư trong nước. Theo Bộ Khoa học và Công nghệ, dự án góp phần hiện thực hóa chiến lược phát triển ngành bán dẫn, đưa Việt Nam tiến sâu hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu. Và Việt Nam dự kiến thí điểm áp dụng giá điện 2 thành phần đối với nhóm khách hàng sử dụng điện lớn, quy định mới thực hiện từ ngày 1 tháng 1 năm 2026. Theo đề xuất của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, đối tượng áp dụng trước mắt là khách hàng sản xuất có mức tiêu thụ từ 200.000 kWh mỗi tháng trở lên, đấu nối ở cấp điện áp từ 22 kV, thuộc nhóm được tham gia cơ chế mua bán điện trực tiếp DPPA. Giá điện 2 thành phần gồm giá công suất đăng ký và giá điện năng tiêu thụ nhằm khuyến khích doanh nghiệp sử dụng điện hiệu quả, giảm công suất giờ cao điểm và nâng cao tính công bằng trong hệ thống điện. Đối với khách hàng sinh hoạt, EVN cho biết chưa áp dụng trong giai đoạn này do cần đầu tư thay thế hệ thống công tơ đo đếm. Các khoản chi tiền lương, tiền công trả cho người lao động với giá trị từng lần từ 5 triệu đồng trở lên chỉ được tính vào chi phí được trừ nếu doanh nghiệp có chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt theo quy định. Theo đó, ngoài việc khoản chi phải thực tế phát sinh, phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh và có đầy đủ hóa đơn, chứng từ hợp pháp, điều kiện về hình thức thanh toán đã được siết chặt hơn. Cụ thể, đối với các khoản mua hàng hóa, dịch vụ hoặc các khoản thanh toán khác, bao gồm tiền lương, tiền công, có giá trị từng lần từ 5 triệu đồng trở lên, doanh nghiệp bắt buộc phải có chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt theo quy định của pháp luật. Ngoài ra, việc bên chi trả mang tiền mặt nộp trực tiếp vào tài khoản của người nhận không được coi là thanh toán không dùng tiền mặt hợp lệ. Do đó, các doanh nghiệp cần nhanh chóng rà soát quy trình thanh toán lương, chuyển đổi sang hình thức chuyển khoản ngân hàng đối với các khoản chi từ 5 triệu đồng trở lên để đảm bảo tính hợp lý của chi phí khi quyết toán thuế. Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ có khu công nghiệp sinh thái đầu tiên trong quý 1 năm 2026. Khu công nghiệp chuyên sâu Phú Mỹ 3 đã hoàn thành giai đoạn 1 thí điểm và đang được trình thẩm định để công nhận mô hình khu công nghiệp sinh thái. Với quy mô gần 1.000 ha, Phú Mỹ 3 thu hút 51 dự án, tổng vốn đầu tư khoảng 7 tỷ đô la Mỹ, được đầu tư hạ tầng năng lượng, xử lý nước thải và hệ thống quản lý thông minh. Theo các chuyên gia, khu công nghiệp sinh thái được ví như hộ chiếu vàng, giúp doanh nghiệp đáp ứng tiêu chuẩn xanh, nâng cao năng lực cạnh tranh và giữ vững vị thế trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Thưa quý vị, Hiệp hội Chuyển đổi xanh Việt Nam vừa chính thức ra mắt chuyển đổi xanh và chuyển đổi số là con đường để Việt Nam tăng cường tự chủ, nâng cao năng lực cạnh tranh trong bối cảnh các tiêu chuẩn phát thải và hàng rào carbon ngày càng khắt khe. Hiệp hội được kỳ vọng là trở thành cầu nối giữa nhà nước, doanh nghiệp và giới khoa học, thúc đẩy kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, hỗ trợ doanh nghiệp đáp ứng tiêu chuẩn ESG và tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu. Gắn đào tạo, nghiên cứu với nhu cầu thị trường, thúc đẩy đổi mới sáng tạo, chuyển giao công nghệ, đặc biệt trong các ngành mũi nhọn như bán dẫn, trí tuệ nhân tạo hay các dự án công trình trọng điểm quốc gia, đang đặt ra yêu cầu cấp thiết về nguồn nhân lực chất lượng cao. Trong bối cảnh đó, thì mô hình hợp tác ba nhà nước, nhà trường, doanh nghiệp được xem là giải pháp then chốt, ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh. Hết năm thứ 3, vừa kết thúc học kỳ 12 tuần thực hành tại nhà máy, sinh viên ngành cơ khí cho rằng việc đào tạo gắn với doanh nghiệp giúp sinh viên cọ sát thực tế nhiều hơn và sẵn sàng làm việc ngay sau khi ra trường. Đi thực tập ra doanh nghiệp, người ta cho em đứng rà với gá phôi trên máy phay, máy tiện CNC, học tập những thứ mới, trải nghiệm. Nếu mà em có làm lại thì công ty cũng không cần phải đào tạo thêm nữa.
Để rút ngắn khoảng cách giữa đào tạo và nhu cầu tuyển dụng, những năm gần đây, trường Cao đẳng Cao Thắng đã thiết lập quy trình phối hợp với 500 doanh nghiệp trong và ngoài nước, thành lập Hội đồng Cố vấn Công nghiệp IAB, hàng năm điều chỉnh chương trình đào tạo sát với thực tế của doanh nghiệp. Doanh nghiệp là rút ngắn cái thời gian đào tạo cho các bạn, không phải đào tạo lại. Chúng tôi cũng tham gia vào cái ban tư vấn về chương trình đào tạo của trường Cao đẳng Cao Thắng, đặc biệt nhất là khoa cơ khí, để mà đóng góp cho chương trình về cái chuẩn đầu ra. Trường Cao Thắng được các doanh nghiệp đa quốc gia đặt hàng trong việc tuyển dụng nhân lực tốt nghiệp từ trường, cố gắng nhất trong một phần có thể của trường để cung cấp cho các doanh nghiệp trong thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là các doanh nghiệp công nghệ cao. Với những ngành đặc thù, khó tuyển dụng và giữ chân lao động, mô hình đào tạo theo đơn đặt hàng được triển khai ngay từ khâu tuyển sinh. Sau 2 năm đào tạo, ngày tốt nghiệp, sinh viên được doanh nghiệp tiếp nhận đi làm. Mỗi năm, nhà trường đào tạo khoảng 16.000 lượt học viên, nâng cao tay nghề theo đơn đặt hàng của các doanh nghiệp. Sự hợp tác này thì sẽ tốt cho trước tiên là doanh nghiệp, nhà trường, cả những học viên học ra thì sẽ có những công việc luôn ổn định. Nếu các trường cũng theo mô hình này, các doanh nghiệp rất là được chủ động được cái nguồn nhân lực để họ có thể phục vụ phát triển doanh nghiệp của bản thân họ và phát triển toàn bộ xã hội của mình. Và cái đào tạo của mình nó phải gắn liền với sản xuất, gắn liền với nhu cầu. Nhiều dự án nhà máy và công trình trọng điểm quốc gia có thời gian xây dựng và vận hành kéo dài hàng chục năm, đòi hỏi nguồn nhân lực được đào tạo bài bản. Sự phối hợp giữa nhà nước xây dựng chính sách, nhà trường đào tạo và doanh nghiệp ứng dụng, đây là nền tảng quan trọng để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đặc biệt ở các ngành kinh tế mũi nhọn, hạn chế tình trạng đào tạo không gắn với việc làm. Và chúng tôi đã kết nối với Phó Giáo sư Tiến sĩ Châu Đình Thành, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Công nghệ Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh, một trong những đơn vị đào tạo kỹ sư, công nhân tay nghề cao, trong đó có những ngành nghề đặc thù, đào tạo nhân lực chất lượng cao, cần hợp tác ba nhà để đáp ứng yêu cầu của thị trường. Xin được chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Châu Đình Thành ạ. Thưa ông, hiện nay thì việc hợp tác ba nhà trong đào tạo nhân lực chất lượng cao đang được thực hiện theo phương thức như thế nào ạ? Đối với cái việc đào tạo các ngành mũi nhọn thì hiện nay rất là mừng các doanh nghiệp lớn, ví dụ như FPT hay là Citigroup hay là các tập đoàn lớn đều có chú trọng đến việc kết nối với nhà trường. Thứ nhất, họ kết nối ở vấn đề là cùng nhà trường đào tạo ra những nguồn nhân lực chất lượng cao, giúp cho sinh viên có thể đi thực tập ở học kỳ cuối tại doanh nghiệp, làm việc như một kỹ sư thực thụ. Thứ hai là các doanh nghiệp bắt đầu đặt hàng cho các trường đại học để thực hiện các đề tài nghiên cứu gắn liền với doanh nghiệp. Một cái điều này rất là mừng cho các trường đại học, vì khi đó thì cái nghiên cứu nó sẽ gắn liền với thực tiễn nhiều hơn và nó giúp cho cái việc mà chúng ta đào tạo các ngành mũi nhọn trọng điểm nó đúng trọng tâm hơn. Và tôi nghĩ rằng là chỉ có doanh nghiệp mới hỗ trợ nhà trường nhiều nhất trong cái việc mà tạo đột phá trong các ngành lĩnh vực then chốt, ví dụ như bán dẫn, AI hoặc là năng lượng tái tạo và hydrogen, và tạo ra sự đột phá trong cái việc đào tạo nhân lực cũng như là có những cái nghiên cứu giúp cho doanh nghiệp phát triển nhiều hơn trong vấn đề công nghệ cao. Như vậy thì nhà nước cần có những chính sách cụ thể như thế nào để hợp tác ba nhà trong đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao đạt được hiệu quả ạ? Đầu tiên thì phải nói là nhờ Nghị quyết 57 thì chúng ta đã có một cái định hướng. Tuy nhiên thì cũng mong các cơ quan quản lý có những cái hướng dẫn bên dưới để cho cái Nghị quyết 57 đi vào đời sống thực tiễn hơn. Đặc biệt là cái việc mà các doanh nghiệp hỗ trợ các trường đại học trong việc đào tạo nghiên cứu thì những chính sách nó cụ thể như thế nào. Và cũng nhờ cái cơ chế chính sách của nhà nước thì cái việc mà doanh nghiệp đầu tư vào nghiên cứu học tại nhà trường thì cũng sẽ được những cái hưởng lợi về cơ chế chính sách. Thì cái điều đó sẽ giúp cho doanh nghiệp và nhà trường sẽ gắn bó nhiều hơn nữa trong thời gian sắp tới, đặc biệt là cái ngành công nghệ cao và mũi nhọn tại các khu công nghiệp. Dạ, và một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của ông. Và đến đây thì chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới cũng sẽ được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.